Hello kids, I'm going to help you to review your previous lessons. Chúng ta sẽ cùng ôn tập lại nội dung bài buổi trước nhé. School, school. Letter E, sounder E. Letter E, sounder E. Elephant. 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 I have an elephant. Elephant. I have an elephant. Nào chúng ta đọc nhanh hơn nhé. Elephant. I have an elephant. Elephant. I have an elephant. Next one, chúng ta có chữ cái tiếp theo là letter F. Letter F. Sounder. Letter F. Sounder. Food. Food. This is my food. Food. This is my food. Food. Food là đồ ăn đúng không ạ? Chúng ta đã học tuần qua rồi. Cấu mẫu câu, cấu trúc và cách dùng của dạng hướng dẫn rồi đúng không ạ? Chúng ta đọc lại một lượt nữa to rõ ràng. This is my food. Food. This is my food. Ok. Buổi trước chúng ta đã học về các từ vựng liên quan đến chủ đề school, ngôi trường đúng không ạ? School. School. Đây có các từ vựng sau. Pencil. Pencil. Book. Book. Bag. Bag. Pen. Pen. Ruler. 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 It is a book. It is a book. It is a pencil. It is a pencil. Pencil. Sorry các bạn nhé. Pencil. Book. Book bên dưới ạ. It is a book. It is a book. Book. Pencil. Book. It's a bag. It's a bag. It's a pen. It's a pen. It's a ruler. It's a ruler. It's a ruler. It's a ruler. Ok. Đó là nội dung bài buổi trước. Khi các bạn muốn giới thiệu tên của một đồ vật, chúng ta sẽ sử dụng cấu trúc với it is a. It is a book. It is a pencil. It is a bag. Và is này ạ, viết tắt của hai từ it is. It is. It is. Được chưa ạ? Đó là nội dung bài của chúng ta ngày hôm nay. Goodbye class. Tạm biệt các bạn nhỏ nha.